Rồi. Xin chào tất cả anh em. Hôm nay chiều ngày 26 tháng 1 anh em ạ. 24 âm lịch rồi. Tháng 12 rồi. Hôm nay mình sẽ chơi lốt con Horizon Zero Dawn anh em ơi. Chắc là chiều nay là mình end game này rồi. Sang tháng 2 dương lịch thì phần 2 của game này nó ra mắt đây, nhưng mà chỉ độc quyền trên PlayStation thôi. Còn anh em PC thì vẫn phải đợi. Không biết đợi đến bao giờ. Loát lâu thế. Chắc bây giờ là mình sau khi mình lấy được cái Master of Override anh em ạ. Cái đấy nó mới có thể giết được thằng Hades. Gọi là Hades nó thật ra nó là một cái chương trình để hủy diệt sự sống trên trái đất ấy. Còn Gaia là một chương trình để tái thiết sự sống. Bây giờ là mình sẽ phải đi mình hủy diệt Hades anh em này. Cứu trái đất khỏi sự hủy diệt nhé. Mẹ ghế kêu to. Ở đây rồi. Lấy xong chưa nhỉ? Chắc mình lấy được rồi. Có đi đâu? Try not to fall to your death. The Master Override doesn't override gravity. What? Thế mình cứ đi nhầm đường rồi tại lên kia trên kia. Nhầm đường không nhỉ? Thế nào? Bắt mình trèo lên trên này. Đây đây anh em ạ. Cứ tưởng thì nhầm đường. Here. À, Here.
ông Sylens ở đây nhỉ? Our journey together has come to an end, Aloy. But before I go, I think I owe it to you to tell you the rest of the story. Go on. Some time ago, I admitted that I'd been involved with the eclipse. But I never told you the full extent of my culpability. The truth is, I was there at the beginning. I found Hades, Aloy, buried on that mountain, trapped in that shattered titan. And I served it. What? It promised knowledge and delivered. Such knowledge, you have no idea. And in exchange? I helped create the eclipse. Helped it build a cult. Ông này là giúp tạo lên cái hội Eclipse đây. Nhưng mà ông này phản bội bọn này là để giúp Aloy. Mà mình cũng vẫn chưa biết cái ý định thực chất của ông này là gì. Ông này ông bảo là muốn giúp Aloy tiêu diệt Hades, gọi là Hades, mẹ siêu nhanh. Tiêu diệt Hades. Nhưng mà mẹ mình thì vẫn đéo tin ông này anh em ạ. Minerva. Đéo chuyện gì tự dưng mẹ đi giúp mình từ đầu đến cuối game nhiệt tình như này. Chắc chắn ông này còn có cái ý định gì khác. Shut down their biomatter conversion systems. Hades wants to send a new transmission to wake the machines so they can devour the world all over again. Yes. Based on what we've learned, that's my conclusion as well. So the eclipse, the robots they've resurrected, they're just a means to an end. An army to capture the spire. Yes. So Hades can exterminate life all over again. Unless you stop it. Rồi, nói với tôi tất cả mọi thứ về Hades đây. Hades, the eclipse, về Eclipse. Everything. It's a long story, Aloy. Đây là một câu chuyện dài. It began with a focus, recovered from an ancient ruin, as yours was so many years ago. In my case, the device was heavily damaged. There was just a flicker of life in it. I spent weeks studying it, attempting repairs, until finally, I succeeded. A whole new dimension of perception revealed, right before my eyes. That's when I detected it. A faint signal. Out there, something was searching, just like I was. A real kindred spirit. I followed the signal to its source. A shattered titan, buried in the jungles of the Jew. Hỏi về Hades So đi. you thought it was a titan, an old war machine? I didn't know what to think. I'd seen such wreckage before, the Grave Horde, for example. But this was different. This was not quite dead. It couldn't speak when I found it, until my repairs gave it a voice. So began an exchange of knowledge. It wanted to know everything about our world, its tribes and machines. But the spire was always its foremost concern. Thôi, tôi sẽ đâu là nghe đủ rồi. You've done terrible things, Sylens. But you've also done what you could to undo them. I can't say you've balanced the scale, but at least you've tried. To be clear, Aloy, I would do it all again. A few more safeguards, perhaps, but basically the same. Really? So much for learning from mistakes. I've done all I can. From here on out, the rest is up to you. Take my lance. Fit the master override to it, and you have a means of injection. Then I just need to get close enough to Hades' skull to stab it in? Exactly. Oh, no problem. Sylens! Where will you go? Vậy chúng ta sẽ đi đâu? Elsewhere. And everywhere. There's so much more to discover before the world ends. And all this?
I leave it to you, of course. As it turned out, it was yours all along. I was merely trespassing. Em thằng cha nó nói thế mình vẫn đéo tin anh ạ. Em đéo tin mục đích của nó. Grab cái gậy của mình đây. Từ đầu game cuối game giờ mới grab được thêm một cái Master Overdrive vào. I need to warn the Sun King about the attack. Guess my best way of getting to him is through Erend. Teleport rồi. Tôi chết cha rồi. Up. Ở đây teleport rồi anh em ạ, may quá. Đến đây đi. Không biết cái Master Overdrive này nó có bắt được con chúng bọn chúng không nhỉ? Cái này giết được Hades thì chắc bắt được con đấy nhỉ? Loạt lâu thế. Công nhận con game này loạt lâu thật đấy. Mày lại trời tối anh em ạ. Vừa được tí sáng lại tối. Game này nhạc nền hay phết, nhẹ nhàng. Giật. Vậy mình đến đây làm gì đây? Thế cái nhiệm vụ của mình đến đây thì mình lại làm cái đéo gì đây? Quét rồi. A shadow carja sphere. À đây.
Quét dấu. À, ông Eren đây. Từ. It's perfectly sharp. Never seen action. These look like drag marks. Those bloodstains. Arrows scattered there. They look like Một vết máu này. smears. They look good as new. Never fired. Rất nhiều mũi tên. Ở đây là một vết máu tiếp. Did someone move a body through here? What do you see there? This stain forms a line, as if blood dripped off the edge of something, like a cart. See? Cart tracks. I think someone moved the bodies here, then scattered them across the field. Wait. Are you saying the dead found here were killed somewhere else? But why would the Shadow Karja do that? At this point, I'm not taking it for granted that the Shadow Karja are responsible. Of course they were. Well, let's follow these tracks and find out. Đi theo dấu chân thôi. Chắc kia chắc theo với vết bánh xe rồi. Trên kia cũng có con lửa anh em ạ. Đây đúng bọn này rồi. À, lửa này là cái capai mình lưu rồi thôi. Cái game này nó lên PC mình nói rất giật khó chịu thật đấy. Thấy nhiều anh em bảo con này lên PC tối ưu không được tốt, mình thấy công nhận đúng thật. I get why they wanted Ursa dead. But why fake an ambush? There's more to this, and we're gonna figure it out. Bọn này nó vào đây nó làm gì nhỉ? À đây mấy con lợn kia đây. These guys aren't Shadow Karja. They're from my tribe, the Asaram. Is this how your people usually greet each other? Help me, fools! Ôi giời ơi, rồi giời. Mấy con lợn ghẻ đây. Tuổi gì chứ chị? Uh-oh. What's that? I think it's calling in machines. Get ready. Con đấy hai bắn thì đi thôi. Đi chưa? Đi kìa. Rồi. Không để tôi chết anh à. Mẹ lửa mình ngấm kinh lắm, đừng có đùa. Asaram, not Shadow Karja. Looks like I was wrong about everything, as usual. Please, use that second sight of yours. I have to know what really happened. I'm on it.
Ông này muốn biết cái chuyện gì xảy ra ở đây à? Được, đợi tí. Từ anh đợi một tí nhá, mình tắt cái Discord đi, nó kêu khó chịu quá. Rồi. So much blood. What are those leather straps? These look like Vanguard weapons. Those rocks, they're shattered. Something hit these stones. Something I've never seen before. There's no blood on them. Ursa's men didn't fight back. Armor straps, cut with a knife, and a rock with blood on it. A lot of people died here. A massacre. Thấy chưa? Looks like you could mount some equipment on that thing. There, by the tripod. A used power cell. Quay lại nói với ông Eren thôi. This is Ursa's helmet. I thought she died in the field below, but it must have been here. All this trickery. For what? Feels like it's just to torture me. I have a theory, but it takes a little imagination. So far, your theories are better than other people's facts. All right. I think the Oseram ambushed Ursa and her men with a new weapon. They mounted it on that tripod up there. It fires waves of force, maybe sound. Looks like it cracked the stone there. I think it paralyzes people instead of killing them. It dropped the Vanguard right there. No blood on their weapons. No fight. But why paralyze them if you're only gonna move them and gut them? They were trying to hide something. Nhưng mà mình đang điều tra cái gì đấy nhỉ? Có vụ giết người. Look here, a bloody rock. Nhưng mà cái người bị giết này là ai? That they used to smash Ursa's face in. Or someone else's. These leather straps have been cut, as if they took the armor off someone. That can't be. Her body is lying in state in Meridian. I saw it. You said she was unrecognizable. Maybe they switched another body into her armor, someone around the same size, and mutilated it enough so it could have been anyone, even Ursa. Go back to Meridian. Take another look at that body. If it's really Ursa, of course I'm wrong. But if I'm right... Then my sister could be alive. I'm going. Meet me back there when you can. Mét nữa. Đấy, đi vào đây thôi.
Tôi tiện gặp ông buôn bán đồ này, bán ít đồ đấy. Có ít đồ mới mua ít đồ anh em ạ. Xem chế được cái cung xịn nha. Đâu thế? Loát nhanh nhanh lên cái nào. Rồi, đây bán đồ đây. Cái bắn lá này là 14 anh em ạ. Chị này thiếu cái gì mới nhóc cái cung này nhỉ? Trampler hết là cái tim của con ngồi áo này. Rồi giáp thì bộ giáp này của mình đang mặc là xịn nhất rồi. Xài very red anh em ạ. File đam cộng van 9% nữa. File đam hơi yếu nhỉ. Thầy mẹ luôn. Rồi chết rồi, mình còn 2 phát cho vợ thôi. Mình phải cứu kịp anh em ạ. Chết mẹ rồi. Không đi gặp ấy. Từ. Con thú trong làng mình giết được không nhỉ? Đéo giết được. Thú trong làng đéo giết được.
shadows under the noonday sun. Words to live. Sure as the sun's rising, he's off courting that noble girl. These damn Oseram are stirring up tension. Greetings, Aloy. I am known as Blameless Marad. Chắc mình đến mình thông báo cho đội ông này là You're bọn needed for an important consultation. bọn Eclipse thì bị tấn What do you công à? mean? Where's Erend? He's inside, attending the Sun King, where we should be without further delay. That's good. I have something urgent to tell the king. Then you shall have your chance. Follow me, please. All of these people are here to see the Sun King. Yes, and each has come to ask a favor of him. Unpleasant, but that's politics. The Sun King is eager to meet you, the machine tamer with a curious eye for detail. It's all Vua mặt very trời anh em ạ. intriguing. Bây giờ mình sẽ đi diện kiến I'm vua mặt not trời. here to intrigue you. Too late. Ông đi nhanh đi ông ơi. Đi chậm thế. Passed by some outlander woman, 2 hours, and Miss Nora goes to the front of the line. Ignore them. Nobles are like children who whine when they don't get a second helping of dessert. What's the Sun King like? The most important thing is what he isn't like. His father. I think you'll find him to be a reasonable man. À đây, Sun King đây. Aloy of the Nora. Ủa, She who có sees quả the unseen. Welcome. huy hiệu đằng sau lưng nhưng hoành It tráng would quá seem nhỉ. you have done me a great service. Erend, tell her what you found. I checked Ursa's tomb. You were right, Aloy. The body is missing a scar below her right knee. I gave it to Ursa when we were kids, fighting over a toy sword. If the body is not Ursa's, then we must assume she is still alive. And I will not abandon her. We only know she was taken, not who took her. I can help with that. Ursa has an enemy among the Oseram. A warlord named Dervahl. Impossible. Every clan in the claim has been hunting for him since the liberation. He has to be dead by now. No other Oseram had the motive and ingenuity to lure Ursa into this trap. I expect to find him lurking somewhere near the border. I've already sent an agent to investigate. He'll be waiting for word from us at the marketplace in Pitchcliff. I can't move troops to the border without provoking the Oseram. But I could send a few vanguardsmen. And perhaps an exceptionally gifted Nora as well. Erend, Marad, let me discuss it with her privately. I hate to impose further after all you've done, but this is a matter of great importance to me. I need to get going. I know. Well, they say kings should never beg. But please, Phải tìm help me Ursa. find Ursa. Who says that? Well, Marad, for one. Don't hesitate to ask him or Erend if you have further questions. Bây giờ là mình phải tìm Ursa nhưng mà còn xa thế. Đúng rồi. Cái đó còn 2 cái phát ra bờ thôi. Tí nữa phải grab đi kiếm ít thịt á.
sáng chưa? Con mày chưa sáng em ạ. Tôi nhận tôi game này nó tối lâu thật đấy. Sáng này có mỗi tí và tối lâu dã man luôn. Mẹ mày. Tao đang bực mình đây. Tao đang bực mình đây. Con bò anh em ạ. Có toát nhá. Bò được tôi à. Ngon luôn. Đánh con bò kiếm được 2 cái đun tím ấy anh em ạ. Mình vừa đi mình vừa phải nhìn em có cái con thú nào không để mình còn bắt. Ở đây đây. Cho thịt đi. Rồi, Fresh as it comes. Có thịt để chế rồi anh em ạ. Hết phát trở vào là bố mẹ đấy. Hello Hoàng anh em nhé. Con thú ở đâu? Có đi thôi. Tết nhất đến đâu rồi em à, Hoàng à? Đó, dọn dẹp thì nhà cửa chưa? Sắm Tết chưa? Rồi, kiếm được con nữa. Thì đi thịt. Save this for later. Mẹ, nó cần cái thịt đấy anh em ạ. Cần thịt khác cơ. Ở đây lợn. Vẫn chưa à? Triển dần đi thôi, hôm nay cũng 24 rồi. Nó bay mất rồi. Vừa chim vừa lau nhà. Ai lại làm thế đúng không? Cá số những tôi này. Mấy con lợn. Đâu nhỉ? Mày thú này đánh nhau ta? Ủa, từ một bắn đi nhà luôn. Stream mà để chơi game nói chuyện với anh em đúng không? Lại stream dọn nhà lên. Nhiều lắm bò kia.
Này đánh những cái này. Out of ammo, but not out of ideas. Chạy. Hết tên. Ôi giời, cái lỗ phát. Rồi, mất thời gian quá. Thế con này nó yếu mà, gặp mình đi hết ngay. Hỏ. Mình đang rất cần thịt anh em ạ, nên mình phải chịu khó săn mấy con thú rồi đó. Có đi đâu? Ra lưu cái phát travel này cái. Ô chuột à? Chuột anh em này. Vãi cả xít. Tough, but I'm used to it. Sao giết được chuột luôn cái kinh. Đeo người anh em ạ, mình cứ tưởng con vật đang định bắn. Người nhầm. This must be Pitchcliff. Murad's agent should be at the marketplace by now. Đây là con bán đồ. Cái mấy con thú ở trong đây là mình không ấy được. Đây. Cái ông này. Mấy con thú ở trong làng này mình không săn được đâu. No sign of Murad's guy. He's had plenty of time to investigate. We'd better look for him. Damn right. Úi mình chứa nhiều máu nhỉ. Không mua anh em ạ. Mình là người chơi hệ máu mà. Rồi. Rồi mua được 4 cái phát cho vào là ngon rồi.
Cái gì đâu? Phim over opera time à? Là cái đéo gì? Trong đây có không? Trong đây I never got lost like this in Mainspring. Ugh, frost in the air. Days like this. Từ xem nào. Chắc là quanh đây thôi. Let the shadow touch me. We beat him once. We'll beat him again. Thì ông Eren này đi theo mình đéo đi tìm đi. Đâu nhỉ? Đây à? Đâu phải. Dưới này rồi. Cái trên này. Trên này thì cũng không phải. Thức chết rồi. Nếu cho mình điểm cụ thể anh em ạ. Chỗ này thôi. Let me tell you, a woman like you wouldn't care for the claim. I could use my focus to look around. Ở đây. Nó phải. Đây là còn Walker thôi. Mẹ ở đâu ấy nhở? Map còn đang loát này. Chết dở. Đây. Có là có chỉ đường đây nhưng mà vào trong đây rồi thì đéo có chỉ đường nữa. I'm sure you can find better company. I could check my focus, see what it sees. Cái đây. Mở được đi. Đi, chứ mở được.
turning all day, and by the forge, I believe I've earned a drink or two. Đâu tìm đâu mà rát ở đâu đéo đâu nhỉ? Trốn thì trốn kỹ thế. Ở đây không phải nữa đâu. Nó được, có đấy nó được. Rõ ràng ở đây mình đi thẳng lên đây. Đúng hướng này luôn. Focus could turn something up. Đây. Mẹ. Rồi. Ủa, sao mãi nhìn thấy hóa là lớp đằng sau này. Cái giếng nước anh em ạ. Thêm cái xác của ai đây? Maybe because he found something. Look at this. I think he drew a map with his own blood. Right. Those kind of maps you know you better follow. That might be Pitchcliff. He marked a spot to the north. Could be Derval's location. My men are waiting outside of town. I'll grab them and meet you there. The longer we stay here, then the more it'll feel like home. Cái này mình phải chạy lên rồi, không có phát cho bò. Còn để dưới nước. Con gì cơ? Bắn nào tí nhỉ? Em à, anh đây mà. Nhớ biết được bạn bị bắn từ đâu. Ồ, tự lan là chết. Con storm bớt kia kìa anh em kìa, nhìn nó bay trên kia chưa? This'll last. Đấy, con storm bớt kìa. Và vớ vẩn. Nhưng mà lên level đấy các bạn. Tranh thủ buổi sáng để làm nhiệm vụ thôi.
đường không nhỉ? Chắc ở đây rồi. Đúng rồi. Nhầm mẹ đưa rồi. Tiếp tục nghe sau vậy. Chào Nhi nhá. Tiếp mấy hôm nay chả thấy lên anh xem anh stream cả. Xấu đâu xấu. Luôn vui tươi không thấy à? Luôn vui tươi nhá. Không sầu tí nào. Dạ. Tết tư đến đâu rồi em à? Sắm sửa là cái gì chưa? À, mấy con thú đang bị bọn nó bắt à? Looks like they've been chained up. Dervahl's a tinker. Probably experiments on them or strips them for parts. Maybe I can use them to make some trouble. I'll go in first. Hold off until the fighting starts. All right, we've got your back. Xông vào mà chiến rồi chứ sao phải xoắn nhỉ? Này thì cứ xông thẳng vào thôi các bạn, không có nói nhiều. Override được con này mà. I hope so. Intruders! Unleash the machines! Shoot their chains! Làm nào mà chết đi. This one's yours. Đánh mẹ tay không có nhanh. Hết chưa? Đây đây. Con này đứng trên tỉa tao á. Đứng bên trên tỉa tao á. Don't let up. 25 nay sắm ít à? Anh còn chưa sắm được cái gì đây? Giúp đỡ ba mẹ dọn dẹp nhà cửa chưa? Mình có làm gì? Ở đây. Cái mật thất này. Dervahl says you gotta eat dirt. What? Lùi ra. Thằng này vỡ ba vẩn nên sao mình phải sợ nhỉ?
gì vậy? Này. Okay. Bắn tao. Bắn tao. Bắn tao. Ui giời, quẩn yêu. Ui giời. Ui giời. Ui giời. Ui giời ôi. We have to get through. À, cái tai nó có đéo gì nhỉ? They must use these to protect themselves from that awful sound. À, đéo cái này là vào đây không bị mấy cái này nó. Có tiếng đéo gì anh em ạ. Gì đấy? Ursa. Cái máy sóng âm à? Cái cứt. Có cả máy sóng âm anh em ạ. Mà Ursa là ai mà mình cứ phải đi cứu nhỉ? Đấy, em này đấy. Dervahl tried to break me. Shows what he knows. I should have been with you. Why didn't you come for me? I know I'm a useless trunk, but... No, idiot. I got a message from Dervahl saying he wanted to parlay. I didn't come for you because I knew it was a trap. I couldn't let you get hurt. Just didn't think it'd be that good a trap. Thought I could take him out. Ui, hòa thế. Now listen. Dervahl's planning something big in Meridian. He said he'd force Avad to watch as the smoke darkens their precious sun. Your king needs you. No more playing around. You're gonna have to grow up fast. I will. I promise. You damn well better, little brother. À, đâu đi em đi rồi. Ursa. Ôi trời ơi. No, À, no. Please. Ursa là em gái của ông Eren này. I won't let you down. I promise. Nhưng mà cái đứa này thì nó liên quan đến mạch chuyện chính mà mình phải đi giải cứu ấy nhỉ? Eren, I'm so sorry. We've got to find Dervahl. But Meridian's a big place. I'll look through his things. Maybe we can narrow it down. Sầu lão cái gì mà đang có đi giải cứu thế giới đây. What? Xuống đấy được như nào? Tưởng nhiệm vụ của mình ở dưới đây xong rồi. Có cái gì vậy? Just notes about crafting. And a letter tucked between the pages. Lots of blaze. Headed to Meridian. If we find it, I'll bet we find Dervahl too. I think I found something that can help. Let's head back to the palace. Go. I won't be long, but I need to tend to my sister. Xong chưa? Xong rồi đấy. Ôi giời, xa thế. Phải đi đến đây à?
con này mà phát travel xa là nó rất lâu chứ. Mình mà phát travel gần cơ thì nó mới nhanh được. Ngáp như nghiện anh em. À, cảm ơn Đức Công đã theo dõi mình nhá. Bán đi đồ anh em. Mấy cái con này mình không bán được, mình còn để craft đồ. Đéo có cái này kiếm đâu ra nhỉ? Cái champer này, hớt này của con đéo này. Làm cái cung ấy này. Làm cái cung ấy anh em ạ. Mua với ai? Equip luôn. Rồi, nó cung tím bắn nó sướng. Em ngọc đây anh em. Nhầm. Vỡ ngọc bên này đó. Equip này. Rồi. Bây giờ mình sẽ ép ngọc vào cái này. Có 45% đam. Ngon luôn. Ồ. Cái này có 2 dòng cơ à? Ép luôn. Tiếp theo cộng 37% phá giáp cơ. An ninh đến cái đó nhỉ. Làm phát 45% đam đi. Đam to bắn nó sướng. Làm cái phá giáp đi anh em ạ. Cái này cộng 53% handling thì cộng 10% phá giáp này. Nghịch luôn. Rồi. Mình sẽ bán đi. Bán cung đi á, anh em đợi một tí nhé. Cái này của mình lên đồ tím này, nhưng mà mình nó không cho mình để ép đồ nhỉ. Bán bớt mấy cái xanh xanh ấy. Mình chơi đồ tím, mình chơi đồ xanh đúng không? Rồi. Từ từ.
Mình phải xem lại cái skin của mình bắn tên nhanh rồi. À, giờ anh em ạ, là mình lắp được 3 tên. Cứ quên cái này. Ui giời, ổn thế. Để đi ra, để tao đi cái. Talk to Avad. Avad đâu mà? Kinh, mấy anh này mẹ thấy mình đi qua phát nghiêm trang. Để Avad đây. If there's anything you or your... I'm glad you're back. I'm at a loss about Ursa. To learn she lives, then lose that hope seems cruel. She wouldn't want us to waste time talking. Hình như độ này chỉ chiến tranh mới bọn em clip sao nhỉ? Này mình nên giúp nhiều này chứ. Tell him what you found in his papers. A letter. It mentioned a shipment of Blaze being sent to a warehouse here. Only, it wasn't addressed to Duval. The name was Ayland Forgeman. Does that mean anything to you? Sounds familiar. Yes, a landlord. The Oseram have been buying up buildings across the city, including one under that name. Let me think. It's by the edge of the mesa, near the temple. It used to be a shop, but it could serve as a warehouse. If Derval used the name as an alias to buy it, he might even be there now. I'll round up my men. I'll meet you there. Errand, wait. Remember that no one hates Derval more than your own tribe. The clans would give up much to obtain him. Take him alive? So you can haggle over him? You can't be serious. Our security depends on keeping the peace. If the opportunity presents itself, take him alive. Consider that a command. Aloy. Bắt đầu quan điểm à? A moment. Please. Aloy, một chút thôi. When we spoke, Aaron didn't wish to dwell on the details of Ursa's death. Understandable, of course. But now that they've been left to my imagination, those details are all I can think about. You were there. Did she suffer? She's not the one who's suffering now. You are. She died before you could say goodbye. Is it that obvious? You're right. I'm dwelling on my pain, not just hers. Ai trong cái And there's only one thing left này that can mà help. độ này có vẻ thương tiếc cái nhỉ? Find Derval and Mình bring thấy him thì before me. đã chỉ là một cái nhân vật em He của will ông answer for his Eren mà. crimes. I will. But once this threat to Meridian is dealt with, another one looms. We have to talk about the eclipse. We will. I promise. Rồi. Could you spare a moment to speak of the finer things? Giật thế, mày. Able-bodied adventurers, preferably with no friends or family, but I'm not choosy. Mày vào đây làm gì đây? This is the place. You home, Derval? I got a surprise for you.
Gì? Bom à? Or he has a surprise for us. Is it a bomb? Doesn't look too big. Big enough to kill us. All right. I'll shut up. It's a bomb, all right. Well crafted. Blaze. Đúng bom rồi anh em ạ. It must be leaking from something upstairs. If I try to take it apart, a booby trap will set it off. À, tìm trên này. Trên này có gì để tìm không? Đây đây. That's a lot of blaze. If that bomb downstairs goes off, it'll be just what Dervahl promised. The smoke will darken the sun as the city goes up in flames. Oh. There's gotta be a way to stop it. If we can get rid of it somehow, the blast will be much smaller. If we can get rid of it somehow, the blast will be much smaller. Rồi, đây là pháo. If we can get rid of it somehow, the blast will be much smaller. It looks like a wooden bracket. Not very strong. À, bơi đẩy cái này ta. Biết ngay mà. Help me push this out. Okay. Mẹ, đứng cái nhìn phải bấu nữa. Không vào mà đẩy, còn đứng phải đẩy đứng bấu mới vào đẩy hộ anh em ạ. Con trai con đứa. Because the booby trap on the bomb downstairs is gonna get set off. Đéo khả làm tí là. Will we survive? Probably not. Now push. Ôi giời. Rồi luôn. We did it! Dervahl's best shot, and Meridian's still standing. This isn't over. Dervahl said he'd make a VOD watch. No way. To do that, he'd have to get into the palace, and that's too heavily guarded. Get back there, just to be sure. I'm gonna look around. Maybe Dervahl's men left something behind when they planted that bomb. I got it. Don't worry. He tries for the palace. It's finished. Boot tracks, with just a bit of blaze in them. What's happening? Why did that warehouse explode? Call the guards. There could be explosions elsewhere. Can I interest you in a reasonable share of a lucrative... Hi there, Outlander. Name's Vilgund. Did you... Okay. So I paid up. So now you're... If I did... You won't. If you pay me... Are we under attack? Từ khoan. A warehouse destroyed in an instant. Into that building. Was it an accident? Who will sell me their services? No questions asked on my part. Mày đi theo dấu chân này làm gì nhỉ? Haven't had a blast like that since the liberation. Everyone needs a splash of color in their lives. Come, let's talk it over. There's smoke rising from the edge of the mesa. Are we in the shack?
tracks lead inside. Another one of Dervahl's hideouts. This must be where Dervahl assembled the detonator. He tunneled through. Dervahl did find a way into the palace. À, cái thằng ấy bom là nó trốn ra đây à? Đây, mấy con lợn này đây. Mày chạy đâu? À, mày chạy đâu? Wish I could be there to see the sun. Chạy này con lợn này. Rồi. Nào lên đây. Look at you, Avad. À, quả anh lại chơi sóng âm à? Run to the maniac king. You robbed me of my right to kill your father, so I'll have to settle for you. I'm going to enjoy watching the Karja burn, even more because you'll be watching with me. Say goodbye to Meridian, Avad. Breathe in the stench and choke. Vào xiên thôi. Đéo được cơ. Something's wrong. It didn't. I didn't hear anything. There's a bit of smoke rising from the mesa's edge. No! It should be a firestorm, not some belch from a charcoal burner. Có đều nó chạy à? Kéo lên mà xiên thì bọn anh tối gì mình. Ta cứu mày đó. Đuổi theo nó nhanh. What's this? Oh. You must be the Nora who bushwhacked my camp. And disabled your bomb. Did you now? Well, bomb or no bomb, I'm gonna splatter that throne with blood. First yours, then Avad's. Kinh quá nhỉ. Thằng này thôi mình sẽ cho nó được chết một cách không thanh thản thế nào anh em nhé. Chơi nó đi. Chơi nó đi. Can we finish this? Đau đấy. Đầu đấy. Rồi, tiếp theo bom két nhá. Bom két nhá, tiếp theo là bom lửa nhá. Rồi, chết đi anh. Bốn hết bom tao. Ê, con lợn. Tao nó không đánh mày thôi. Mày là con lợn. It's not over yet, Nora. Any good Oseram tinker will tell you. Always have a third plan. Cái đéo gì đấy? Bom à? Mình nó gọi bọn thú đến rồi. Xiên chết nó đi. Tôi tính sau.
mấy con kia đâu. I hope you like fighting these things, because there's more on the way. Một bắn đi con mẹ luôn. Ah, those majestic, murderous glinthawks. Đây là nó một cái con. Never do the work if you can get a machine to do it for you. Đi chưa? I hope you like fighting these things, because there's more in the way. Mày. Từ lạp lên. Those majestic, murderous glinthawks. Mẹ mấy con này nó yếu nhưng mà nó bắn phải khó chịu nhỉ. Never do the work if you can get a machine to do it for you. Con mẹ. Mày gì? Mày ra đây. Mày ra đây. Mày ra đây. Fighting these things because there's more in the way. Bay lượn. Bay lượn sao? Bay lượn sao? Ah, those majestic, murderous glinthawks. Bắn nhanh như nhau. Chết chưa? Đâu? Con chó cái đâu rồi? Thôi, thằng cái rồi. Đây con lợn đây. À, khóc nó đi em. As much as I wish Ursa was here to kill you, I don't mind doing it for her. Go ahead. I'm not afraid. Except that knowing you, Aaron, you'll screw it up. Bổ luôn đi. Trông vua, trông mặt trông như gáy. I know what you are afraid of. Going back to Mainspring in chains. Every clan in the claim wants you dead. And they know how to make it hurt. They'll even bid for the privilege. It's just like you to get someone else to do your killing. Shut up. You're at the Sun King's mercy now. Ơ, nhân từ thế. Mà thằng này cứ nuốt cả đời vào ngục được. Kìa. Cho nó trải nghiệm cuộc sống tù túng đi. Là sao nói lắm thế. Đầu tiên nói chuyện với ông Eren trước này. Please, I need a moment to gather myself. I believe Aaron wants to speak to you. I need to attend to a few things. Most notably my nerves. I think Aaron wants to talk to you. Aloy. I was just thinking about Ursa. She would have killed Dervahl on the spot. I know it. That's why she went out to meet him in the first place, to put him down. But she also told me to grow up. I gotta admit it burned a little when she said that, but I'm trying to take it to heart. And I guess growing up means doing what you should do, not what you want to do. Hades mà xử lý nó đi. You're asking me? I'm pretty sure you're older. Yeah, but I don't act like it, do I? You did with Dervahl. Don't give me too much credit. Part of me still wants to wait for a quiet moment and wring his neck. Yeah, but you won't. Because you're a good captain. Come on, stop. You're gonna make me tear up.
Thôi, goodbye thôi. Well... I know. You gotta go. Killers to track, machines to master, all before breakfast. You know what? When we met, I thought I was a big shot talking to a pretty girl hidden away in the middle of nowhere. Now I see that I was just lucky to get a minute of your time. Try not to forget about me while you're out there changing the world. I hate to tell you this after everything you've been through, but there's another fight brewing and I need your help. Sylens and his fanatics are coming for Meridian. No rest for the weary, huh? Well, don't worry. I'll be there for you. Không chưa? Ơ. À mình phải đi, thôi bây giờ mình mới đi nói chuyện với ông Avad được. Aloy, to say you have my gratitude feels woefully insufficient. You saved my life. You saved Meridian. And because of you, there will be justice for Ursa's murder. We can mourn her knowing the truth, without painful uncertainty. It's hard to imagine where we'd be without you. Avad, stop. There's something urgent we have to... I know, but please, just listen for a moment. I want you to stay in Meridian. What? Ông này muốn mình ở đây á? Cái đấy là gì? Well, to start with, you kept the city from going up in flames. Ông ấy bảo mình mạnh nhá. Strong, shrewd, muốn mình ở đây capable. làm lính ông này á. I Còn lâu. Use someone like you at my side. Ông này muốn mình ở bên cạnh đấy. Tôi có đường riêng của tôi chưa? Thank you for the offer, but I don't think either you or bắt I are mình ready for that. làm lính ông ấy Not yet. I've got a long way to go phang mình before à? I find what I'm looking for, and it's Khôn lắm, gonna take thanh me niên kia far khôn lắm from anh em ạ. Meridian. Nha. Định bảo mình ở bên cạnh để ban ngày làm lính, tối làm vợ đấy. Còn lâu nhé. Just as Ursa was. But you had something urgent to Chị discuss. có sứ mệnh cao cả đó. Ở đây làm cái gì? Sylens is preparing to attack Meridian. It could come at any time. By the sun. Wait a moment. I want Murad to hear this. Aloy, the Sun King tells me that you bring grave news. Please, tell us what you know. Sylens commands a legion of fanatics called the Eclipse. They will attack soon from the west, with an army of ancient war machines. But that's not the worst of it. They'll bring a mind with them, god, demon, machine, whatever you want to call it. It's called Hades. And it doesn't want Meridian at all. Mình đang nói đến It Hades wants đây. the Spire. And if it gets there, it will send out a call, waking more ancient machines, more than we could ever defeat. All will be lost. We can't let that happen. I'm trying to understand, but my Đang bảo chúng ta responsibility không để lies chuyện này with xảy ra Meridian. nhá. Nếu xảy ra được thì không có gì ngăn Meridian cản được. isn't the target of Odd. You have to defend the Spire. Perhaps the Vanguard, Your Radiance. Yes. Send them to the Spire. Aaron knows Aloy. He won't question it. And have the city guard fortify the western ridge. There they can be seen to protect Meridian and the Elite, where the Spire rests. Now, it will take time to prepare our defenses. Please, tell me what you know of our enemies. Everything. I don't know about everything, but I'll tell you what I can. Đâu rồi nhá. Tạm biệt anh nhá, cứ ngồi đấy. Anh khôn thế. Để dụ dỗ mình ở lại anh em ạ, còn lâu nhá. Quietly does it. Panic in the city will only create another enemy. And do keep me appraised of each new arrival. Nói chuyện đã. Preparations are underway on the ridge defenses and at the Spire. Word was sent to every corner of the Sundom. Our allies offered their steel. Some came for Meridian, others for shards. But many came for you, by name.
for me. Don't be so humble. I suppose all we can do is wait for the attack. Exactly. It's not a feeling I cherish, but our spotters at Bọn evening Eclipse sign chuẩn bị report tấn công vào đây rồi. movement in the west. So, if there's more you need to do elsewhere, seize this time to do it. Otherwise, I've made the apartment of Olin Delverson available to you. You can sleep there, if sleep comes. Không cho. Get before the final battle anh em ạ. Ngon rồi. Nghỉ ngơi nó mình nghỉ ngơi trước trận chiến cuối cùng à. Everyone needs a splash of color in their lives. Come, let's talk it over. Cái số 1 mình đi đâu? Ở đây, vào đây nghỉ ngơi anh em ạ. Và nghỉ tí đi. Ô, đầu game cuối game chưa được nghỉ phát lại. Should I sleep? Did I leave anything unfinished? Rồi, nghỉ ngơi đã. Làm gì làm phải nghỉ ngơi để lấy sức chứ đúng không? How could you sleep, Elizabeth, with a weight like this pressing on you? How did you rust after you lost your family? Cái giường rộng này làm một mình hơi trống vắng anh em nhỉ. Sylens? Are you there? Guess I shouldn't ask ghosts for advice. Gọi ông Sylens đâu cũng không ấy rồi. Không trả lời rồi. Ma'am, there are signs from the west. Sun King Avad awaits you at the Temple of the Sun. The Fate of Extinction. Khuôn mặt của hủy diệt à? Xa, chắc bọn nó đây. Campfires, perhaps? Massing forces for the long march to the city gates? That's not with smoke. Then what is it? The end. Kết thúc. It begins anyway. Bắt đầu đấy anh em ạ. Ông này bỏ campfire đi. Campfire cái đéo gì? Nó đến nó đánh này. Đấy, vàng con này thôi. The Deathbringers you spoke of? To the guns! To the guns! Now! By the sun, do as she says! Set loaded! All of you, be ready to fire! Will the guns hold them back? Kinh quá nhỉ? Bắn vào rồi. Mấy con lợn này. Chuyện đó ở trong thành nếu anh em ạ. No! Rally the vanguard. Send reinforcements. Aloy, no! We need those guns! He will cut you down! Not this time!
đến giờ báo thù anh em ạ. You have vexed me long enough. Should have fought me in a sun ring then. Làm cái đâu à? Mày đúng không? Mày đây đúng không? Mày đây đúng không? Mày đúng không? Bắn tao. Blocked again. Bắn tao Can't take much more of à? this. Nào con. Quật nhau mày luôn đi con lợn. Tuổi con lợn nè. Một xiên luôn. This was not meant to be. Xiên đi em ơi. Mày này không nói nhiều, với bọn này không nói nhiều. Chosen. Hades only chose you because you're a fool. A sadistic butcher too stupid to see you were being used. Để có cái thằng nữa nha. Có thằng đeo cái băng đạn ở trên cổ đấy. Vòng cổ nó toàn đạn đấy. Rồi, một thằng. Có đồ. Ủa, cái gì đấy? Rồi anh em từ từ đợi mình đi đâu. Chế đạn á. Rồi. Con xuống đây vẹt nhau với mấy con kia thôi. Where do you need me? Take up a camp on the platform. Mày con lợn này. Nào. Rồi. Trên tràm đi, phát đi luôn anh em. Cái súng quẹt hết. Không có nào nữa. Ôi giời ơi. Ôi giời, bắn bằng 1000 máu anh em ạ. Thế mẹ thứ gì chịu được. Đâu? À đây. Lợn đây. Bắn toàn 1000 máu lại. Thứ nào chịu nổi. Đâu. Ôi chết mẹ luôn rồi. Rồi. Không rồi. Đã lên vào luôn. Ngon. Súng này nó có cho mình luôn nhỉ? Cho mình luôn lúc được nhỉ?
wary. Chance Cho to mình catch luôn súng lạnh được breath nhỉ? and prepare. Mẹ súng bắn mẹ khỏe lắm anh em ạ. Đâu? Con nào nữa? Sau đấy. À kia nó vẫn còn. Xử mấy con này trước anh em ạ. Mày tiến đến đây. Gì đấy? Cái gì đấy? Chết chưa? À đi rồi đấy. Đâu. Mấy con này bỏ. Con này đeo bắn xuống kia được. Ui, cái level lên liên tục anh em ạ. Còn không? À đây. Cái này súng này thôi. Ôi cái gì kia? Có đấu nhỉ? Nó bắn đấy nhỉ? Đâu? À. Sờ toan bớt này. Ôi giời ơi, sờ toan bớt á. Sờ toan bớt. Ôi chết. Đi rồi. Bắn gì đâu nhỉ? Cái cam đi. Đây. Đây. Ủa? Chết rồi, ngoan luôn. À, có phải đông đấy nhỉ? Ôi trời ơi. Sao rồi? Em thấy nó bắn nó chạy đi, đứng đấy làm gì nhỉ? Không ngất rồi, thôi xong rồi anh em ạ. Chỉ cần ngất là xong rồi. Ở đây, con đang kéo quả cầu thằng của Thuê đi đây. Aloy! Anh này đầu game được mình cứu đây. Test đây. I thought you were killed. The others, are they? No, wounded but alive mostly. The machines blasted through, then kept going. They marched on the spire, dragging that thing with them. Take care of the others, Teb. I've gotta go. Ô.
Đi thôi. Như nào? Đây. Mày nghìn máu luôn đấy nha bạn. Cái sau quả nghìn máu. Ok mấy bên kia thôi, mình cứ đi làm nhiệm vụ đi đến chỗ này đấy. Đây rồi, cái tháp đây. Cái tháp ga đây. Thì cái thằng hay đi nó chiếm tháp rồi. À, nó đang ấy cái này để nó gọi tất cả mọi người máy lên này. Đây, thì nó gọi tất cả người máy lên để hủy diệt sự sống đây. Mấy ông ở làng này giáo vùng này đỡ ra con này. Đấy anh em nhìn chưa, sự sống này tán úa luôn. Đấy bọn này nó hút sự sống mà, xong rồi nó vào đây nó active con này. Nhanh phải ngăn trước khi nó bị bọn ấy. If Hades has started the signal, it must have gotten through the defenses. Lenora, Aaron's vanguard. I have to get up there. Nhanh nào. Thời gian gấp lắm rồi. Ui. Keep pushing. Mẹ tưởng tí mình chết anh em. Đây. Easy. So no holding back. Mẹ mày chạy quá. Mình cứ tưởng tí toay cơ. Nhanh. They're alive. Aloy! It's Aloy! Well, you can see that. Gặp mấy ông này đêm béo đi mới cứu. No, the ridge. Không đi lên đi diệt thằng Hades đi. I have to face Hades. Not alone. My fight. I can't ask Đây you cũng to chính come là with. We were about to go over the Không top có đi cùng tôi. Right. The metal devil must fall. Ba đi cùng à? I should stock up. Last chance. Đi thôi. Chúng ta lên đường thôi. Đây.
Hades đây. Has been anticipated. Entity will not halt transmission. Không làm gáo thì mình ấy. To contrary, calculations are precise. Presence of entity has been accounted for. Rồi. Hàng luôn nhưng mà không để nhiều. Con lợn này. Bằng nữa. Bằng chưa? Bóng bằng chưa? Ghét giật này. Ghét giật này. Mày đâu em nghe. Hết đạn. All of you, focus on the new machine. Rồi. Châu mấy anh, châu hoàn chết luôn đi châu. Đạn nhanh được biển rồi nhé. Last one down. For now. Fight her while they are struck down. Ôi trời. My way's clear. Đi chưa? The servant is dead. Now, the master. Sợ. Đuổi. Ý. System threat imminent. Mày system cái gì? Hả? Con lợn Hades này. Mày định hủy diệt cái gì? Ô, mình đang đâu đây? À, đi vào trong hệ thống rồi anh em ạ. Đây. Cái cột sự sống này ra đây. Ở đây mình gặp bà Elizabeth Sabeck này. Master override armed. To activate state name and rank. Elizabeth Sobeck. Alpha Prime. Master override activated. Purging extinction protocol. Rồi, ngon rồi. Xong rồi anh em ạ. Rồi, thế là Hades đã bị ngừng rồi.
gậy, cầm đi. Kìa. Rồi, thế cuối cùng cũng xong anh em ạ. Cứu được thế giới rồi. Khởi động được chương trình Gaia rồi. Sao? Ơ, thế còn cái thằng mà mặt nó đeo toàn vòng, cái cổ nó toàn vòng bằng đá đấy, nó đâu nhỉ? Có phải thằng lúc mình giết không nhỉ? Mình nhớ nó không phải đâu nhỉ? Rồi, thế là xong anh em ạ. Thế là chỉ ít hôm nữa thôi là chúng ta sẽ được chơi phần 2. Nhưng mà chỉ trên PlayStation anh em nhé. Okay, Gaia. Sorry about that. Where was I? You were telling a story. Right. Yeah, so, like I was saying, it was a children's electronics kit, Mình but đang vào I giọng hacked the của bà wire into Elizabeth a Sobek battery để nói chuyện với into the Gaia TV. đây. So the grass caught fire. And so did a tall pine that had stood there, I don't know, maybe 100 years. Query. You were how old? 6. My mother was home, thank God, so she called the fire department, and after, she took me out to the lawn and showed me the dead baby birds, because there were nests in the pine tree. Query. What did you feel? I'm not sure. I remember yelling that I didn't care, and that's when my mother took my face in her hands and spoke. Query. What did she say? She said I had to care. She said, Đây, Elizabeth, bà Sobek đi anh em ạ. being smart Xác bà will đây. count for nothing if you don't make the world better. You have to use your smarts to count for something. To serve life, not death. You often tell stories of your mother, but you are childless. Tiếp qua mấy I nghìn never năm had rồi time. mà cái này nó vẫn còn ấy được nhỉ. Bố giáp này Guess it tốt was thật đấy. for the best. If you had had a child, Elizabeth, what would you Đây, have wished Dr. for Sobek him đây. or her? I guess I would have wanted her to be curious. And willful, unstoppable even. Gương mặt bên trong còn nguyên anh em ạ. But with enough compassion to heal the world. Just a little bit. Anyway, that's all I've got for now, Gaia. Time to tuck in. I wish you a pleasant sleep, Elizabeth. Thank you. I'll catch you tomorrow. Xong chưa? Thế là xong rồi anh em ạ. Chắc xong game rồi đấy. Cái chỗ này chỗ nào nhỉ? Chỗ như để chế tạo người máy đâu nhỉ?
Skip đi không? Xem có after credit không? Ở đây, biết ngay mà. Mẹ kiểu đó chả có after. Cái gậy của mình kìa. Cái Master Override không lấy lại à? Đây này. Đi cái thằng Hades nó chết đéo đâu, cái chương trình của nó chưa chết anh em ạ. Nó biến lại đi rồi. À, ông Sylens đấy. À. Mẹ mình biết ngay mà. Hello, old friend. Remember me? Mẹ mình biết ngay anh Sylens thì nó đẻo anh em ạ. Still so much to discuss. So much you never revealed. Mình biết ngay nó kế hoạch mà đi nó muốn chiếm Hades này. Knowledge has its rewards, don't you think? Well, let's begin. Rồi. Ui, con đéo to này. After cái để mở màn cho phần 2 đấy. Ai dạ. Xem còn cái gì không? Loát nhanh xem nào, loát lâu thế. Ủa? Chưa xong rồi anh em. Chưa xong à? Được rồi. Sau khi giết được Hades thì chưa xong, hình như có DLC nữa. À, đúng rồi, bản này của mình là có cả DLC mà anh em.